Chào cả nhà. Như đã hứa thì hôm nay mình xin review chiếc xe Toyota L155 mới về từ Nhật. Thì hôm qua xe như đặt thùng luôn nha. Đây là xe mới nguyên rin á, lớp áo bên ngoài là lớp nguyên rin từ Nhật về đó. Này là ben cơ, số cơ hết luôn. Có mái che. Xe đẹp như đặc thùng. Xuất sắc. Bốn quả lốp đều đẹp. Lốp trước chạy 7/16. Lớp sau 11.2/24. Mâm lớp nguyên rin Nhật. Đẹp lắm. Xe mới về từ Nhật mà xe này thì chắc là Nhật này đã ít sử dụng á. Mới gì nó mới. Đẹp lắm. Con này mà ai mà mua cho mua chúng con này thì thôi chứ. Điển vàng luôn. Điển quá đẹp. Đẹp như đặc thùng. Mới về chiều hôm qua mình có review sơ đó. Hôm nay thì mình lên kênh cho cả nhà mình tham khảo. Con này là ben cơ, số cơ hết luôn á. Xe đẹp. Bốn quả lốp. Giờ mình xem ai cầu trước. Một tạ này. Bóng đèn ghê. Đèn mới thì mới khá luôn. Chỉ mát thì là bao nhiêu luôn. Cầu trước. Có một cây cây nắp sơn cho sơ một tí ghê chưa. Ôi xe nó đẹp quá, đẹp luôn. Mình không có không hứa cho chạy xe đi làm nhưng mà nhìn xe nó mới quá thấy thích luôn. Xe đẹp quá mà. Xe mà đẹp xuất sắc này là lâu lâu mới có mà một con nha cả nhà. Ai mà mua chúng con này thì là thích ghê luôn á. Đấy. Này bên Nhật này là chúng người là ít sử dụng. Bảo dưỡng xe mà ít sử dụng.
giờ mình xem máy. Đây là máy mới về, và bên cửa hàng em là chưa có dọn dẹp, chưa xịt rửa. Đất rồi bám đầy đây. Đất nha. Này mà cọ rửa ra thì phải nói là hết ý nha. Đấy, đất bám này đó. Đất bám đó. Đất bùn không? Mã số 16451111 28 trên quả bô. Bơm ben. Đặc biệt con này là cơ toàn bộ nha, ben cơ, số cơ 1462. Đẹp quá là đẹp. Bao nhiêu giờ? 396 giờ thôi. Về cho cả nhà xem nhé. Đó, đè một phát ra nữa.
ghế xe nè. Đó. Cái độ mới, độ đẹp nè. Cái chỗ mà đi lên đi xuống, cái ra đi lên đi xuống mà cả nhà nhìn này. Nó chưa hề mà có gọi là cấp luôn á. Nó mới đến độ đó luôn. Một like. Ai cần mua thì liên hệ với mình nha. Con này là quá xuất sắc như đặc thùng luôn, bên cơ số cơ. Bốn quả lớp đẹp, xe đẹp xuất sắc. Con này thì đẹp xuất sắc luôn, không có chỗ nào mà chê được nữa. Quá mui nè. Mui nguyên đi ngược Kubota này. L1255. Rồi xin chào cả nhà.